Chào anh em nhé, hôm nay làm về được vợ luộc cho một đĩa mực anh em ạ. Cái mực này là mực trứng, kiểu trứng có cơm, mình đang vào mùa bên Nhật, khá là ngon anh em ạ. Tất nhiên nó không được bằng cái mực ở bên Việt Nam mình, nhưng cũng được tầm 70-80% đấy. Mình lái xe nên là cũng ít uống bia rượu, chứ không cái này mà uống với bia thì cực kỳ hợp luôn. Nói chung là cứ phải là đôi két anh em, quá là ngon. Anh em nếu đang ở bên Nhật thì có thể mua ăn thử nhé. Mình giá cả rất là hợp lý tại vì đang vào mùa các bạn. Xin mời các bạn nhé. Cực kỳ ngon luôn.